sau thời gian hai em quen nhau á, thầy cũng biết hôm nay thầy nhận được cái thiệp mời dự đám cưới của Diễm với Tâm. Thầy cũng chúc mừng hạnh phúc của Tâm đã thấy cô Kiên chúc gì anh chị chưa? Thế như em ghi nhận lại thì bây giờ em sẽ dịch cho anh chị. Sắp đám cưới anh Tâm rồi thì em xin chúc anh Tâm là trăm năm hạnh phúc, bát niên dài lão. Nói chung là chúc cho anh chị có một cuộc sống hạnh phúc, vui vẻ và thực gì ngập tràn niềm vui. Và sắp tới đám cưới của anh Tâm, em xin chúc happy wedding. Happy wedding. Chúc mừng anh Tâm. Chúc mừng anh Tâm. Chúc mừng chị Diễm. Chúc gia đình anh luôn luôn hạnh khỏe, hạnh phúc. Yeah. Hi. Xin chào anh Tâm, xin chào chị Diễm. Em đã nhận được thiệp cưới của anh chị rồi. Dù em biết trước nhưng em vẫn cảm thấy sao nó rất là bất ngờ. Em chúc anh chị trăm năm hạnh phúc, hạnh phúc với nhau cho đến lúc răng long đầu bạc luôn. Anh Tâm ơi, em biết là anh đang trong một giai đoạn thay đổi rất là lớn. Anh từ một người tỷ phú nay anh chỉ còn là chồng của tỷ phú thôi. Nhưng mà anh đừng có buồn hay là suy nghĩ gì nhiều hết. Anh chỉ cần siêng năng chăm chỉ làm tốt những cái việc của mình. Nếu mà chị Diễm vui thì chị Diễm sẽ thưởng cho anh. Vậy nha, xin chào anh chị. Hello, bé Tâm, bé Diễm. Thực sự thì ngày thường vẫn gọi là Tâm Dòi, nhưng mà hôm nay thì tới lúc hai bạn kết hôn thì muốn gợi nhớ lại cái tên ngày xưa mà vẫn nghe ba của Tâm gọi, thì lúc đó cảm thấy rất là kỳ, tại vì bạn vừa to già nhất lớp lại là con trai nữa mà ra nhà lại nghe ba bạn gọi là bé thì hơi ấn tượng. Nhưng mà thôi, nhớ nhắc lại chuyện xưa cho vui, thì hôm nay ngày vui của bạn thì mình chúc hai bạn luôn luôn có cuộc sống thoải mái, vui vẻ và hạnh phúc. Và đặc biệt là từ sau này trở thành cặp đôi ở chung nhà thì mỗi lần anh em hẹn hò thì đừng có đi trễ như mọi lần nữa. Tại vì tới trễ mình cũng chia tiền đều à. Ha.